cũng như khen chê phỉ báng mặt người, từ bi hỷ xả nơi nơi rải đều, mưa trời nào nể rong rêu, tâm từ vô lượng rải đều chúng sinh. Cái lòng từ bi của mình như thế này là gặp người mã lỷ chớ phiền, hãy mừng vì gặp khổ duyên để hành. Bao nhiêu nghiệp chướng chung quanh là bao nhiêu việc để thành đạo cao.